Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, ngày hôm qua 16 tháng 12, tàu USS Savannah của Hải quân Mỹ đã cập cảng Sihanoukville, bắt đầu chuyến ghé thăm cảng chính thức kéo dài 5 ngày đến Campuchia. Đây là chuyến thăm đầu tiên đến một cảng Campuchia của một tàu chiến Mỹ trong 8 năm qua. Phái đoàn Hải quân Mỹ do Đô đốc Samuel Paparo, tư lệnh Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ dẫn đầu. Trong khuôn khổ chuyến thăm này, sẽ có một loạt cuộc gặp gỡ với các quan chức chủ chốt ở Bộ Quốc phòng Campuchia và các lãnh đạo địa phương tỉnh Sihanoukville. Các cuộc thảo luận sẽ tập trung vào củng cố hợp tác quốc phòng song phương và tìm hiểu các cơ hội cho những cộng tác trong tương lai. Trong một cử chỉ thể hiện sự thân thiết, Hải quân Mỹ và Hải quân Campuchia sẽ giao lưu thể thao để củng cố đoàn kết và tinh thần đồng đội. Các hoạt động văn hóa và ngoại giao khác đã được lên kế hoạch như một phần của chuyến thăm để củng cố hơn nữa mối quan hệ đang phát triển giữa hai nước. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Campuchia, Trung tướng Mali Sochita đã bày tỏ hoan nghênh nồng nhiệt Hải quân Mỹ, đặc biệt là tàu USS Savannah, nhấn mạnh ý nghĩa của việc con tàu này quay trở lại vùng biển Campuchia. Bà Sochita lưu ý rằng chuyến thăm này báo hiệu hợp tác quốc phòng tiếp tục phát triển trong mối liên hệ với dịp kỷ niệm 75 năm quan hệ ngoại giao Mỹ-Campuchia sẽ diễn ra vào năm 2025. Trước đó, vào ngày 16 tháng 12, trên tờ Khmer Times cũng có bài viết giật tít là chuyến thăm của tàu chiến Mỹ mang đến cơ hội để dập tắt những chỉ trích với căn cứ Ream. Bài báo này nói rằng sau 8 năm ngắt quãng, Mỹ đang cử một tàu chiến cập cảng Campuchia, mang lại điều được xem là một cơ hội để dập tắt những cáo buộc vô căn cứ rằng căn cứ Hải quân Ream sẽ được dùng làm nơi trú đóng cho các tàu Trung Quốc. Tờ báo này cũng trích dẫn lời ông Giang Pieo, Tổng thư ký Học viện Hoàng gia Campuchia, nói rằng việc tàu chiến Mỹ cập cảng biểu tượng cho thiện chí hợp tác song phương, điều đã bị đình chỉ 8 năm qua. Chuyến thăm này cũng diễn ra sau sự kiện tái lập sự hợp tác kể từ sau chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin hồi tháng 6 năm 2024. Giang Pieo lưu ý rằng hợp tác Mỹ-Campuchia sẽ tiếp tục trong lĩnh vực quốc phòng và các lĩnh vực khác. Ông kêu gọi hai nước hợp tác toàn diện để tăng cường hiểu biết lẫn nhau và vì lợi ích và trật tự toàn cầu. Mặc dù Campuchia là một nước nhỏ, nó vẫn là một phần trong trật tự toàn cầu, mà trật tự ấy đòi hỏi sự tham gia của tất cả các nước. Giang Pieo cũng nhấn mạnh rằng, dù cho Campuchia hiện nay hòa bình, nhưng duy trì quan hệ mạnh mẽ với các đối tác liên quan trong lĩnh vực quốc phòng là cần thiết. Vị trí địa lý của Campuchia với cả biên giới trên bộ và trên biển đòi hỏi phải củng cố năng lực quốc phòng, đặc biệt là khi các nước láng giềng cũng đang phát triển lĩnh vực quốc phòng của họ. Ông nói thêm rằng, nếu Campuchia duy trì quan hệ tốt với các nước như Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản và các đối tác quốc phòng khác, Campuchia sẽ có vị thế tốt hơn để bảo vệ chủ quyền. Do vậy, Campuchia phải phát triển công nghệ quân sự, năng lực quân sự và năng lực quốc phòng, nhận thức rằng quốc phòng mạnh sẽ bảo đảm hòa bình và phát triển. Tờ báo này cũng phỏng vấn ông Sun Sam, một nhà phân tích chính trị tại Học viện Hoàng gia Campuchia. Ông này nói rằng dù tàu chiến Mỹ sẽ cập cảng Sihanoukville, nhưng việc này có thể không đủ để xua tan đi những cáo buộc hoặc là nghi ngờ từ một số nước rằng căn cứ Hải quân Ream sẽ được dùng cho tàu Hải quân Trung Quốc. Sun Sam nói đây là một phần của cuộc cạnh tranh địa chính trị và Mỹ không muốn Campuchia đứng quá gần với Trung Quốc. Ông được trích dẫn nói rằng chúng ta phải hiểu rằng vấn đề này đã diễn ra nhiều năm với truyền thông toàn cầu và ở một số quốc gia đang lan truyền những câu chuyện rằng căn cứ Hải quân Ream của Campuchia cuối cùng sẽ được Trung Quốc sử dụng, một nhận định thường được Mỹ đề cập. Sun Sam nói thêm rằng các cuộc gặp song phương giữa thủy thủ Mỹ và Campuchia có thể không hoàn toàn xóa đi được những nghi ngờ này. Mặc dù cuộc gặp này là một bước đi tích cực, sự diễn dịch về nó có thể khác nhau. Mặc dù vậy, Sun Sam vẫn ca ngợi cuộc đối thoại quân sự Mỹ-Campuchia là một cơ hội tốt để tái khẳng định với Mỹ rằng căn cứ Ream là một cơ sở Campuchia. Việc Mỹ có chấp nhận điều này hay không là tùy ở Mỹ, nhưng Campuchia đã làm rõ điều đó. Ông cũng nhắc lại rằng chính phủ Campuchia đã liên tục nhấn mạnh rằng căn cứ Ream thuộc về Campuchia và nó nằm trên đất Campuchia. Đặc biệt, Điều 53 Hiến pháp Campuchia nói rằng Vương quốc Campuchia không cho phép căn cứ quân sự nước ngoài trên lãnh thổ của mình và cũng không gửi quân của nước mình đến nước khác, ngoại trừ trong sứ mệnh gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Sun Sam nêu quan điểm rằng dù Campuchia có quan hệ tốt với bất kỳ nước nào, nó không nên bị nhận thức là đứng về riêng phía Mỹ hay phía Trung Quốc. Campuchia phải duy trì quan hệ cân bằng với tất cả các nước, bao gồm Trung Quốc, Mỹ, Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc
và các nước khác. Sự cân bằng này là quan trọng sống còn cho lợi ích ngoại giao và kinh tế của Campuchia, đặc biệt là khi xét đến thị trường Mỹ là một trong những thị trường lớn nhất của Campuchia. Quý vị thân mến, trên đây là tổng hợp một số tin tức trên tờ Khmer Times của Campuchia về chuyến thăm của tàu chiến Mỹ đến nước này. Qua thông tin chính thức này thì thấy vỡ lẽ ra rằng tàu chiến của Mỹ đến Campuchia nhưng không được cập cảng Ream mà chỉ được cập cảng Sihanouk Vin. Trong mấy năm qua, cảng Ream là nơi mà truyền thông quốc tế, đặc biệt là truyền thông Mỹ, đã nhắc đến nhiều lần, với những đồn đoán và lo ngại về khả năng có một thỏa thuận ngầm để cho phép tàu chiến Trung Quốc sử dụng đặc quyền căn cứ này sau khi Trung Quốc tài trợ để xây dựng lại hoàn toàn căn cứ này trên quy mô rất to lớn, hoàn toàn thừa thãi so với nhu cầu của Hải quân Campuchia. Vài tháng trước, để trấn an dư luận, chính phủ Campuchia tuyên bố mời tàu chiến Mỹ đến thăm Campuchia. Lúc đó người ta chờ đợi xem sự kiện này sẽ diễn ra thế nào, liệu tàu chiến Mỹ có được ghé vào cảng Ream hay không. Đến nay thì mọi thứ ngã ngũ, tàu chiến Mỹ vẫn chỉ được vào cảng Sihanouk Vin chứ không phải là cảng Ream. Do Campuchia vẫn chỉ bố trí cho tàu Mỹ cập cảng Sihanouk Vin, cho nên sự nghi ngờ của truyền thông quốc tế sẽ chỉ có tăng thêm chứ không thể giảm bớt. Trong bài báo của tờ RFA đưa tin về chuyến thăm này của tàu chiến Mỹ, người ta vẫn nói, tuy vậy, tàu USS Savannah giống như tất cả các tàu không phải của Trung Quốc đã không được cấp quyền truy cập vào cảng Ream, nơi đang ở giai đoạn cuối của quá trình xây dựng trước khi chuyển giao cho Hải quân Campuchia. Các nguồn tin nói rằng nó đã gần hoàn tất. Một quan chức quốc phòng cao cấp của Mỹ nói với RFA với điều kiện giấu tên rằng dù cảng Ream không chắc đã giúp tăng cường năng lực của Trung Quốc ở Biển Đông một cách đáng kể, nhưng chúng tôi vẫn lo lắng về tiền đề để Trung Quốc thiết lập căn cứ ở nước ngoài. Với sự hiện diện luân phiên lâu dài và quyền truy cập ưu tiên, Trung Quốc đã thiết lập trên thực tế một căn cứ hải quân ở Ream. Chúng ta không có vị thế để xóa bỏ đi điều đó. Một chi tiết cũng có thể là trùng hợp, nhưng cũng có thể là có ý tứ. Đó là con tàu đến thăm Campuchia có tên là USS Savannah. Cái tên này gợi nhớ đến một người thủ lĩnh đã tổ chức các cuộc biểu tình của người Campuchia ở Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia là Hayvana. Người này hồi tháng 10 đã bất ngờ quay xe, đăng video xin lỗi Hun Sen trên Facebook và tuyên bố xin gia nhập đảng CPP của Hun Sen. Nếu như việc chọn con tàu có tên Savannah là có gợi nhớ đến Hayvana, thì không biết người Mỹ muốn gửi thông điệp gì đến Campuchia. Liệu thông điệp mang ý nghĩa gâng vỡ lại lành như chuyện Hayvana quay xe xin lỗi Hun Sen, hay thông điệp là lời nhắc nhở rằng sau Vanna biểu tình còn có Vanna tàu chiến? Quan hệ của Campuchia và Mỹ trong những năm qua đã xấu đi rất nhiều. Năm 2017, Campuchia đình chỉ các cuộc tập trận thường niên với Mỹ mang tên Angkor Sentinel. Năm 2020, các cơ sở hạ tầng do Mỹ tài trợ ở Ream bị phá bỏ. Năm 2021, Mỹ cắt học bổng cho công dân Campuchia ghi danh vào Học viện Quân sự West Point, nơi Hun Manet từng theo học, với lý do hợp tác quân sự yếu kém trong nhiều lĩnh vực tham gia quân sự song phương truyền thống. Vào mùa hè này, quan hệ song phương có dấu hiệu ấm trở lại sau chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đến Phnom Penh. Hai nước đã đồng ý nối lại tập trận chung và chấp nhận sinh viên Campuchia vào West Point, nhưng thời gian và cách thức thì chưa được quyết định. Hồi tháng 8, một loạt cuộc biểu tình của người Campuchia ở nước ngoài nổ ra và nhà chức trách Campuchia tuyên bố phe đối lập có âm mưu kích động biểu tình lớn để lật đổ chính phủ vào ngày 18 tháng 8, nhưng đã bị chính phủ biết trước và phá vỡ âm mưu. Vài tháng sau, một tờ báo ở Ấn Độ đăng bài viết dài với một số bằng chứng tố cáo rằng chính phủ Mỹ đứng sau âm mưu biểu tình lật đổ chính phủ ở Campuchia. Bài viết này rất có thể đã được phía Campuchia cung cấp thông tin hoặc là tài trợ để đăng bài viết. Mục đích của nó là nhằm cảnh báo chính quyền Mỹ. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.